vẫn mưa bay trên tầng tháp cổ. Không phải bài đấy đâu mà. Hoa này nhiều lắm quá nhở. Mùng 8 tháng 3 em ra thăm vườn. Thì đấy bài đó nhưng mà hát tới từ bông thôi, quên mất cái những hoa. Xin chào mọi người, mình là Tiến Đạt. Và mình là Hà Lê. Cùng thử thách song Association. Let's go. Mơ, em mơ. Em mơ mơ về con đường nhỏ vẫn có lối mòn hoa dại nở. À tức là sao? Là anh không ok, ai bấm trước là được nói à? Ok, dù ôi khó quá. Hà Nội mùa thu, cây cơm nguội vàng, cây bàng lá đỏ. Một người đi với một người lặng lẽ buồn thiêu đứng. Thôi, mùa 2 cũng được. Hóa ra mình cũng biết được vài bài. Chỉ muốn ôm bà khóc như đứa trẻ. Bà ơi đường đời lắm khó khăn. Bình yên sinh ra để tan biến. Bài gì vậy? Lại buồn vui như bài món quà của em anh ạ. Chết rồi. Đông sắp cuốn lấy bầu trời, đông mang ra rét ôm Hà Nội ơi. Chết rồi, thua rồi. Vậy anh nên níu kéo hay buông tay, tặng em cho anh ấy em đắm say. Tặng rồi, khó chưa? Mưa vẫn mưa bay trên tầng tháp cổ. Dài tay em ơi, úa mắt xanh xao. Cái gì? Về đây nghe em, về đây nghe em. Về đây thỏa ước mơ, đi ước mộng. Em mặc áo tím mỗi hoa, 10 giờ tự nhiên quên mất rồi. Trời trời xuống. Hẹn chiều nay mà sao không thấy anh. Thấy lòng đúng không nhở? Không phải à? Không phải bài đấy đâu mà. Nope. Hoa này nhiều lắm quá nhở. Mùng 8 tháng 3 em ra thăm vườn, chọn một bông hoa xinh tươi tặng cô giáo. Thì đấy bài đó nhưng mà hát tới từ bông thôi, quên mất cái chữ hoa. Tặng một bông tươi như mình, cái chữ bông nó hiện bự quá cho nên là nãy cũng nghĩ ra bài đó. Chắc chưa? Cười lên đi cho con người thoải mái, cười lên đi cho thoải mái. Con người mẹ cũng nhớ mà không nhớ được tiếp. Cười lên đi cho người ta thoải mái con người ta hãy cười lên đi. Em đi đâu về mà tóc đầy me, em ngồi em chải nghĩ gì con cháy. Nhà anh nhà em cách hai đoạn đường dài, tuy xa mà gần, tuy gần mà xa. Yêu nhau cởi áo ia cho nhau về nhà, dối rằng cha dối mẹ à ôi à. Quê. Ôi trời ơi. Very close, very close. Tiến Đạt và Hà Lê xin cảm ơn và chào tất cả các bạn. Vâng, và chúng ta hãy ủng hộ cho thử thách này cũng như là ủng hộ cho chương trình Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai. Let's go.